Hello các bờ dâu đã quay trở lại với kênh của tôi. Hôm nay tôi sẽ chơi game Dean Gauntlet do người Việt Nam làm nha. Cái gì cơ? Người Việt Nam làm á? Min tí thôi, game do anh Fake Em ghi làm nha. Bắt đầu vô game thôi. Sao game khó lái vậy trời? Thua luôn rồi. Để chơi lại. Lại mọi người ơi, lỗi kỹ thuật. Lỗi kỹ thuật. Năm 500m rồi, cố lên. Là cô giữ chưa? Giờ còn 300m. Vãi cả trường, 800m, ăn mừng thôi. Thằng cờ hó, tông bành bà cái xe của tao.
Vãi cả trường, 800m. Tại sao là 400m chứ? What the fuck? Tại sao là 800m mà không phải 1000m? Giờ thì còn 200m. Zexer, nó phải gọi là chẳng mấy khi. Video hôm nay đến đây là hết. Nếu có video hiện trên màn hình thì các bạn bấm vào để xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.